Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh bò nha, một cái món bánh bò Tân Châu, và cách làm thì vô cùng đơn giản, mình không có cần phải ủ bột 2 lần, chỉ một bước duy nhất. Bánh bông xốp mềm và có nhiều rễ tre, béo ngậy nước cốt dừa nè, và thơm thoang thoảng cái đường thốt nốt. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 300g bột lọc ha, bột gạo mà nó có cái hộp hộp vậy nè. Thì các bạn tìm ở chợ không có thì bấm vào phần mô tả video kênh mình có bán á. Bên đây là một muỗng cà phê men khô, mình dùng cái loại men ngọt làm bánh mì, men này không có cần kích hoạt. Thêm chút muối và một chén nước dừa tươi nha, 250ml. Bên đây là 200ml nước cốt dừa, hai phần này là tổng cộng 450ml. Đường thốt nốt thì các bạn dùng hiệu nào cũng được, một chút nữa mình sẽ lấy rồi cái mình đập dập nhỏ ra. Từ 170 cho đến 200g đường thốt nốt, tùy các bạn thích cái bánh của mình nó ngọt nhiều hay là ngọt ít. Đập ra dập dập vậy nè thì mình nấu lên nó nhanh tan, tại vì cái phần nước đường này mình không có cần phải nấu sôi đó. Rồi đầu tiên là các bạn sẽ đi nấu nước đường trước nha. Mình cho tiếp muối vào đây, 200ml nước cốt dừa, các bạn cũng cho hết vào chảo luôn. Mình khuấy, vừa nấu vừa khuấy để cho đường nó tan ra, không có cần phải nước cốt nó sôi ha, nó sôi quá nó cũng mất cái vị béo. Mình nấu vậy nó cũng nhanh lắm, nó nóng lên là đường nó tan ra. Khi mà đường nó tan ra hẳn rồi các bạn đổ nó ra cái tô mình cho vào trong nước mình ngâm cho nó nguội. Pha bột thì mình cho 300g bột gạo, 4g men khô, một chén nước dừa tươi 250ml ha, cho hết vô đây luôn. Nếu mà không có nước dừa tươi thì dùng nước lọc cũng được. Dùng tay các bạn nhồi bột, cái bước này sẽ giúp cho bánh của mình tạo rễ tre. Nếu mà không có cái bước nhồi này thì bánh nó khó nở, và cũng như là nó chỉ xốp thôi, nó không có rễ tre nha. Mình nhồi cho kỹ, nhồi khoảng 15 phút luôn á. Bột nó sẽ hơi khô khô nhưng mà các bạn cứ nhồi, cái hơi ấm của tay sẽ giúp cho bột nó chảy lỏng ra. Lúc này thì các bạn thấy bột của mình nó lỏng rồi nè. Mình sẽ cầm lên trên tay mình cảm nhận được bột nó chảy xuống. Thì bột nó lỏng, mình nhồi được 15 phút rồi đó. Làm vậy nó sẽ được. Quay qua bên đây cái phần nước đường hồi nãy giờ mình ngâm ở trong cái thau nước cho nó nguội. Nó phải nguội hẳn thì mình mới cho vào trong cái thau bột được. Chứ nó nóng là nó sẽ chết men, bánh không nở được. Và lúc này các bạn vẫn nhồi tiếp ha. Mình bóp cho cái phần bột này nó hòa quyện cùng với nước đường thốt nốt. Đường thốt nốt mà các bạn nấu cùng với nước cốt dừa nó thơm mà nó béo dữ lắm. Khuấy đều khoảng 5 phút giống vậy nè, để cho bột của mình nó quyện đều, nó tan ra kỹ luôn. Rồi bây giờ các bạn chỉ việc là mình đậy kín để mình ủ phần bột này. Nếu mà trời có nắng thì các bạn đem ra phơi nắng khoảng 2 tiếng đồng hồ ha. Còn không có nắng thì ngâm ở trong thau nước nóng. Cái khuôn này là khuôn 22, mình đã quét sơn lớp dầu. Quay trở lại phần bột, mình đã ủ được 2 tiếng đồng hồ rồi đó. Trời cũng nắng các bạn, nên mình đem ra mình phơi nắng được một chút. Rồi cái trời mát lại nên mình chờ luôn 2 tiếng. Bột lúc này các bạn sẽ thấy những cái bong bóng nhỏ nhỏ nó sủi ở bên trong bột vậy nè. Những cái lợn cợn ở bên trên là do nước cốt dừa các bạn nha. Mình hấp cái khuôn thật là nóng và nước phải sôi thì mới gót bột vô. Chứ các bạn mà để khuôn nguội nước nó không sôi thì nó cũng dễ chai bánh. Rồi mình hấp ở mức lửa cao nhất của bếp ga 20 phút nha. Trong thời gian hấp thì các bạn cũng có thể mình xả hơi nước 2 lần. Bây giờ mình đi nấu cái nước cốt dừa nè, nước cốt đặc luôn á. Cho vô chút xíu muối để mình rưới lên trên cái mặt bánh cho nó ngon á. Nấu cho nó sôi nhẹ lên thôi, muối nó tan ra. Nước cốt này là mình dùng nước cốt ép loại nhất á, pha thêm chút xíu nước thôi nó sẽ ngon. Bánh mình hấp 10 phút thì các bạn sẽ xả hơi nước một lần, đậy nắp kín lại. Đủ 20 phút là mình tắt bếp luôn ha, rồi mới mở nắp nhẹ ra. Wow, nó thơm nhất chính là cái mùi nước cốt dừa các bạn. Lấy bánh ra liền luôn ha. Trong lúc bánh còn nóng, các bạn sẽ rưới cái phần nước cốt dừa này lên liền để cho nước cốt nó ngấm đều vào trong bánh bò.
chứ các bạn đừng có chờ nó nguội nha, nước cốt nó không ngấm đều vô thì bánh nó không ngon. Rưới một lớp mỏng ở trên. Rồi bây giờ chỉ chờ cho nó nguội là mình xắt bánh ăn được rồi. Quay trở lại khuôn bánh, nãy giờ mình để được khoảng 1 tiếng đồng hồ các bạn. Bây giờ khuôn bánh nó nguội rồi. Chờ cho nó nguội thì mình lấy ra khỏi khuôn nó mới dễ. Nước cốt nó cũng thấm đều vào trong bánh nè. Các bạn nhìn thấy cái mặt bánh ngon quá ha, nó bóng bóng á. Sẽ lấy xung quanh cái miệng, cái khuôn trước nè. Ở bên dưới nó cũng không có dính đâu. Nước cốt này là mình nấu nhiều nè ha. Chứ cái khuôn bánh này các bạn nấu chừng 3 muỗng canh nước cốt là mình chan lên cái mặt bánh nó vừa. Nấu nhiều thì nó béo, mà nó hơi dư một chút. Theo kiểu cái bánh bò miền Tây là mình hấp bánh chín, sau đó thắng nước cốt dừa cái mình chan lên ăn, hoặc là mình chấm trực tiếp vào mình ăn. Còn đối với cái bánh bò Tân Châu này á thì nó độc đáo hơn, là chan nước cốt trực tiếp vào trong bánh luôn. Thì bánh của mình nó sẽ thấm nước cốt, ăn cái miếng bánh nó béo ngậy. Và mỗi một loại bánh nó sẽ có cái nét đặc trưng riêng, cũng như là cái hương vị ngon riêng khác nhau. Nên là mình thấy bánh nào cũng ngon hết nha. Theo kiểu nào cũng ngon, tùy theo sở thích của từng người à. Bên trong rễ tre nè. Bánh mềm xốp luôn. Cầm lên rất là nhẹ tay. Bột nó mềm ẩm, nó rung rinh luôn các bạn. Một cái cách làm bánh bò mà không có cần dùng đến 2 loại bột. Chỉ một loại bột gạo duy nhất thôi. Bánh bò truyền thống. Bánh mềm xốp thơm ngon. Cắt trực tiếp ở trong cái khuôn luôn, khỏi cần phải lấy ra. Ở cái miếng bánh nhìn nó rung rinh đó các bạn. Rễ tre nè. Ở bên trên thì nó xốp xốp, ở bên dưới rễ tre. Có nước cốt dừa nên là cái bánh của mình nó ẩm mềm. Nhìn cái bánh thôi là thèm liền luôn á. Cắt sẵn vậy ăn nó dễ, nó tiện nữa. Khi ăn thì cho lên một ít mè rang cho nó tăng thêm cái hương thơm cho bánh. Vậy là mình đã có được cái món bánh bò Tân Châu. Chỉ cần nhồi bột cho kỹ, ủ bột cho tới là bánh của mình sẽ thành công ha. Không có cần phải ủ bột 2 lần đâu. Một bước duy nhất thôi mà bánh đã thành công. Đây cũng chính là món bánh bò mình làm lần đầu tiên luôn các bạn. Thường là mình làm bánh bò rễ tre theo cái kiểu ủ 2 lần và chấm nước cốt dừa, hoặc là cho nước cốt vào trực tiếp luôn. Chứ chưa có làm cái món bánh bò Tân Châu này, mà mới làm lần đầu đã thành công rồi đó. Thì mình đã chia sẻ đến các bạn rồi. Mình chúc các bạn ai ai cũng làm thành công luôn ha. Bánh ngon quá chừng luôn á. Độ ngọt đó nó vừa à. Cái độ ngọt của đường thốt nốt nó không hề bị gắt, nó ngọt dịu dịu. Và hòa cùng với cái vị béo của nước cốt dừa nữa, làm cho món bánh ăn ghiền luôn. Bánh này là ăn không có sợ mập đâu ha. Ăn nguyên một ổ này luôn là không có sợ mập đâu. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình ha. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh Alo Trà Vinh thì mời các bạn bấm vào đường link trong phần mô tả video ha. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.